Học sinh khu Vinh Phụ, hôm nay chúng ta bao gồm rất nhiều khay cho các bạn bán trú và chăn ấm. Các thầy một tràng pháo tay thật to. Đây là điểm thứ 2 của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học. Rất là lạnh về mùa đông, cho nên là có cho các em học sinh bán trú đảm bảo các em là có thêm một trăm em thì xin được làm trân trọng cảm ơn em. Hai anh chàng trai đẹp trai thế này. Tóc dài lắm rồi nhá, bảo bố lấy tiền cắt tóc đi nhá. Bọn này thì lại chưa đủ lắm. Ăn cái rau này nhiều vào tốt lắm đấy. Cái rau này này nó tốt.